quay phim vô hả? Ngay đầu xe. Được bán lên đây chị chơi. Rồi. Mình muốn cần đem lại cái lan á. Coi nè. Yeah. Sugar cane. No sugar. Yeah, this is sugar cane. Quẩy đâu chân lắm. Không nhìn nó độc. Có sa lăng bát không chị Hạnh? Có, cái này có phụ sa lăng bát. Ở chút nữa giờ còn miếng rồi. Trời ơi, đường làng bamboo đẹp quá. It's so beautiful. Buffalo. Ox. Con bò. Oh my god, no, are you sure that's a Đây có cow? bò, yeah. Oh no, it's a cow. Oh my goodness. Oh my goodness, this is interesting. Yeah, có con bò này cameraman. Đẹp quá. Đẹp quá. Để sợ cho xuống đây rộng hơn thoải mái. Đây xuống hơn kìa. Để xuống đây thoải mái, ngồi xì xuống đây thoải mái. Con nào đây? Trời quá trời luôn kìa. Oh. Oh yeah. Mấy trái khế. Đẹp quá. Trái nhiều ghê. Trái khế. Peace. Cô là huấn luyện viên mà cô dẫn đoàn đi rồi cô giới thiệu rồi chứ cô cho biết đâu phải. Vậy kêu dữ. Nghe đó. Cái hồi trước khi đi á, trước khi đi Mỹ cái ra đây thăm, trước cái mà ngày 1-2 ngày trước đi được vượt biên á, cái ra đây thăm cái má của chị á, cái mình nói bác và con tụi con đi Mỹ á, đi vượt biên, cái bạn nói chứ đi vượt Mỹ hơn đi đánh Mỹ. Dạ.
Chị đi từ hồi đó tới giờ chị mới về đây. Chị 43 năm rồi, 44 năm trước là trước khi trước khi đi Việt Tiên nó là về đây. Lúc đó má chị còn sống. Thì cái đó là chụp tấm hình đó. Bây giờ đứng đó rồi chụp cho.